Ngày nay thì ở Hàn Quốc đón Tết âm lịch giống như Việt Nam cũng đón Tết âm lịch. Đường phố vắng hơn, những cửa hàng nhỏ đóng cửa sớm hơn, tàu xe đông nghịt người về quê. Người ta mặc trang phục truyền thống chúng ta vẫn gọi là Hanbok, cúi đầu chào người lớn, cả gia đình quây quần bên mâm cơm đầu năm. Đúng là Tết của Hàn Quốc thì chẳng khác gì Tết ở Việt Nam là mấy, cũng sum họp, cũng tưởng nhớ tổ tiên, cũng coi đây là thời khắc quan trọng nhất của năm. Nhưng ít ai biết rằng, để có được một cái Tết bình thường như vậy, người Hàn Quốc đã phải đấu tranh âm thầm gần một thế kỷ. Đã có thời Tết âm lịch không chỉ bị coi là lỗi thời mà còn bị cấm đoán, bị gạt ra khỏi đời sống bình thường, thậm chí bị xem như một thứ cần phải xóa bỏ. Đây không chỉ là chuyện của đổi lịch, đổi ngày nghỉ, đổi tháng, đổi năm, nó là câu chuyện của văn hóa và thậm chí còn liên quan đến đất nước Nhật Bản. Nhưng tại sao Tết của Hàn Quốc lại liên quan đến Nhật Bản nhỉ? Hãy quay ngược lại cuối thế kỷ 19, thời điểm Nhật Bản bước vào một cuộc chuyển mình mang tính lịch sử, cải cách Minh trị duy tân. Chỉ trong vài chục năm, Nhật từ một quốc gia phong kiến đóng cửa đã trở thành một cường quốc công nghiệp quân sự với tham vọng sánh ngang những đế quốc phương Tây. Nhưng khi đã mạnh lên, Nhật Bản không chỉ dừng lại ở chuyện phát triển trong nước. Giống như Anh, Pháp, Nhật cũng bước vào con đường mở rộng ảnh hưởng, tìm kiếm thị trường, tài nguyên và không gian chiến lược. Và trên bản đồ Đông Á, bán đảo Triều Tiên hiện ra như một mục tiêu rất rõ ràng. Nằm ngay sát Nhật, án ngữ đường lục địa lại đang suy yếu và bị kẹp giữa các đế quốc. Triều Tiên khi ấy vẫn đang thống nhất. Triều Tiên là một quốc gia phong kiến, chậm cải cách, quân sự yếu, kinh tế lạc hậu. Trước sức ép từ Nhật, triều đình Triều Tiên gần như không có nhiều lựa chọn. Từ ngoại giao pháo hạm, Nhật ép Triều Tiên ký những hiệp ước bất bình đẳng và từng bước mở cửa cũng như là lệ thuộc. Năm 1876, hiệp ước Gangwa được ký kết, buộc Triều Tiên phải mở cửa giống như cách phương Tây từng ép Nhật. Đó là cánh cửa đầu tiên, nhưng cũng là cánh cửa dẫn đến chuỗi bi kịch sau này. Chỉ vài chục năm sau, cán cân quyền lực ở Đông Á thay đổi chóng mặt. Năm 1895, Nhật đánh bại nhà Thanh trong cuộc chiến tranh Trung-Nhật. Trung Quốc, từng là thiên triều có ảnh hưởng sâu rộng ở Triều Tiên, bị loại khỏi cuộc chơi. Triều Tiên từ đây rơi hẳn vào vòng tay của Nhật Bản. Đến năm 1910, Nhật chính thức sáp nhập Triều Tiên, xóa bỏ quốc hiệu, biến toàn bộ bán đảo trở thành thuộc địa. Đây không còn là sự can thiệp hay chi phối nữa, mà là thực dân hóa toàn diện, chính trị, kinh tế, giáo dục cho đến văn hóa và đời sống của người dân. Và chính trong bối cảnh này, câu chuyện về Tết âm lịch bắt đầu trở nên nghiệt ngã với người Triều Tiên. Với Nhật Bản, cai trị không chỉ là kiểm soát quân đội hay là thu thuế bình thường. Cai trị bền vững là định hình lại tư duy và thói quen sống của người bị trị. Nhật muốn biến bán đảo Triều Tiên thành một phần trật tự mới, nơi mà mọi thứ vận hành theo chuẩn mực mà Tokyo đặt ra. Một trong những việc tưởng nhỏ nhưng cực kỳ mang biểu tượng đó là lịch và ngày lễ. Ở Nhật Bản, sau khi Minh trị duy tân thì họ đã chuyển sang dùng dương lịch như phương Tây. Vì thế họ coi Tết âm lịch là lạc hậu, rườm rà và gắn với xã hội cũ. Khi cai trị Triều Tiên, người Nhật buộc người dân nơi đây phải bỏ Tết âm, ăn Tết dương, gọi Tết âm lịch bằng một cái tên đầy miệt thị là Gujeong, có nghĩa là Tết lỗi thời. Việc tổ chức Tết âm không còn được công nhận chính thức, thậm chí bị coi là hành vi đi ngược lại với trật tự mới. Nói cách khác, ăn Tết âm lúc bấy giờ không chỉ là chuyện thuần phong mỹ tục, không chỉ là phong tục mà mang màu sắc chống đối ngầm với người Nhật Bản. Điều thú vị là dù bị cấm đoán trên giấy tờ, Tết âm lịch chưa bao giờ biến mất hoàn toàn khỏi đời sống người dân trên bán đảo Triều Tiên, tức là gồm cả Hàn Quốc và Triều Tiên bây giờ trước khi bị chia cắt. Ở các vùng nông thôn, trong những gia đình kín đáo, người ta vẫn lén cúng bái, vẫn nấu món ăn truyền thống, vẫn coi mùng 1 Tết âm là thời khắc thiêng liêng. Nhiều người Triều Tiên khi đó có chung một suy nghĩ rất bình thường. Tết dương lịch là Tết của ai đó, chứ không phải là Tết của mình. Họ có thể buộc phải đi làm, buộc phải sinh hoạt theo lịch Nhật. Nhưng trong suy nghĩ thì Tết thật thì vẫn là Tết âm. Chính sự tồn tại âm thầm này đã giúp Tết âm không bị đứt gãy hoàn toàn, dù phải chịu gần 40 năm dưới ách cai trị của Nhật. Năm 1945, Nhật Bản thất bại trong Thế chiến thứ hai. Tưởng như từ đây, mọi giá trị truyền thống sẽ được khôi phục ngay lập tức trên bán đảo Triều Tiên. Nhưng lịch sử lại rẽ sang một hướng khác. Chỉ ít lâu sau, bán đảo Triều Tiên rơi vào chiến tranh, rồi bị chia cắt thành hai quốc gia. Hàn Quốc bước vào giai đoạn nghèo đói, hỗn loạn, ưu tiên hàng đầu là tồn tại và tái thiết. Trong bối cảnh đó, Tết âm lịch vẫn chưa được công nhận chính thức, dù người dân tiếp tục duy trì đời sống trong gia đình. Trong video này sẽ chỉ nói về Hàn Quốc kể từ sau khi lập quốc, còn Triều Tiên họ ăn Tết âm hay theo một cái lịch gì sẽ dành cho một video khác. Suốt nhiều thập niên, Tết âm tồn tại trong trạng thái nửa chính thức, nửa truyền thống, giống như một ký ức văn hóa chưa được trả lại đúng vị trí tại Hàn Quốc. Phải đến những năm 1980 khi Hàn Quốc đã khá giả và bắt đầu tự tin nhìn lại chính mình, câu hỏi về Tết âm lịch mới thực sự được đặt ra.
Đúng là người ta nói phú quý sinh lễ nghĩa cấm có sai. Người Hàn lúc này bắt đầu tự hỏi vì sao một quốc gia Đông Á chịu ảnh hưởng sâu sắc của Nho giáo với hàng nghìn năm lịch sử lại không công nhận cái Tết âm vốn đã gắn chặt với tổ tiên, gia đình và cội nguồn của chính mình. Đây không chỉ là chuyện chọn ngày nào để nghỉ Tết để ăn Tết mà câu hỏi về một bản sắc suốt nhiều thế hệ. Người Hàn đã thử khảo sát. Năm 1985, một cuộc khảo sát xã hội quy mô lớn được thực hiện và kết quả gần như gây sốc cho chính giới. Hơn 90% người dân Hàn Quốc mong muốn khôi phục Tết âm lịch. Con số này cho thấy một thực tế rất rõ. Dù trên giấy tờ, Tết âm đã bị xóa bỏ từ thời Nhật chiếm đóng. Dù trong trường học và công sở, người ta quen với Tết dương, thì trong lòng người dân, Tết âm chưa bao giờ biến mất. Nó vẫn tồn tại trong mâm cúng tổ tiên, trong những bát canh truyền thống đầu năm và trong những câu chúc thì thầm giữa các thế hệ. Áp lực lớn đến mức chính phủ không thể làm ngơ. Nhưng sự nhượng bộ ban đầu lại vô cùng thận trọng, thậm chí là có phần né tránh. Thay vì trả lại đúng tên gọi Tết Nguyên đán, Seola, nhà nước chỉ công nhận một ngày nghỉ mang tên trung tính và vô hồn, Ngày Văn hóa Dân gian. Đây là một bước lùi nửa vời, cho nghỉ nhưng không thừa nhận, cho tồn tại nhưng không gọi đúng tên. Và chính sự nửa vời đó lại khiến làn sóng phản đối ở Hàn Quốc mạnh hơn. Với người dân, vấn đề không chỉ là được nghỉ thêm 1 hay là 2 ngày. Người ta cần cái này không phải là cần ngày nghỉ, mà người ta cần truyền thống. Tên gọi chính là linh hồn và ký ức của người Hàn Quốc. Không thể gọi bằng cái tên ví dụ là Ngày Văn hóa Dân gian, đồng nghĩa với việc nhà nước chưa thực sự thừa nhận rằng từng có một giai đoạn lịch sử sai lầm, nơi truyền thống bị xóa bỏ. Cuối cùng, trước sức ép bền bỉ của dư luận, của giới học giả, của các nhà nghiên cứu, của các tổ chức văn hóa và quan trọng của người dân, đến năm 1989, chính phủ Hàn Quốc mới đi đến quyết định dứt khoát, chính thức khôi phục Tết Nguyên đán, cho nghỉ dài ngày hơn so với trước đây. Nó đúng như cách người Hàn Quốc vẫn duy trì cho đến hôm nay. Đây không chỉ là một quyết định mang tính hành chính, là một quyết định về ngày nghỉ, mà là một tuyên bố mang tính biểu tượng. Hàn Quốc chấp nhận nhìn lại quá khứ, chấp nhận gọi đúng tên truyền thống của mình. Nếu tính từ thời điểm Tết âm lịch bị cấm đoán dưới ách thống trị của Nhật Bản cho đến ngày được khôi phục hoàn toàn, người Hàn Quốc đã mất gần 80 năm trên giấy tờ. Nhưng nếu tính cả quãng thời gian truyền thống bị đè nén trong tâm thức, bị buộc họ phải sống chui sống lủi trong gia đình và làng xóm để tổ chức Tết, thì đó là gần 100 năm của một cuộc đấu tranh tinh thần âm thầm nhưng bền bỉ. Ngày nay, Tết âm tại Hàn Quốc không chỉ là một kỳ nghỉ, mà là biểu tượng của sự trở lại. Người Hàn Quốc ăn Tết để sum họp, để mặc hanbok, để cúi đầu trước tổ tiên, để ăn bát canh bánh gạo, để già thêm 1 tuổi theo quan niệm truyền thống. Trong văn hóa Hàn Quốc, việc tất cả mọi người cùng thêm tuổi vào mùng 1 âm lịch phản ánh một tư duy cộng đồng rất mạnh. Tuổi tác không chỉ là con số cá nhân mà là một trật tự xã hội, là sự tôn trọng người già và cả vị trí của mỗi người trong gia đình. Những phong tục tưởng chừng giản dị ấy thực chất chính là kết tinh của một lịch sử bị đứt đoạn rồi được nối lại. Câu chuyện về Tết âm lịch của người Hàn Quốc cho thấy một điều rất rõ: văn hóa có thể bị cấm nhưng không thể bị xóa. Khi một phong tục đã ăn sâu vào đời sống, nó có thể bị đẩy vào bóng tối nhưng vẫn tồn tại và chờ ngày tái sinh. Gần 1 thế kỷ để đòi lại Tết không phải vì người Hàn Quốc cố chấp, mà vì họ hiểu rằng mất Tết cũng đồng nghĩa với việc một phần mất đi bản sắc của dân tộc. Và khi Tết âm lịch tại Hàn Quốc được khôi phục, đó không chỉ là chiến thắng của một ngày lễ, mà là chiến thắng của bản sắc, của kiên nhẫn và của ký ức. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi video này từ bình luận viên Hải Thanh Plus. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy ủng hộ ekip bằng cách nhấn nút đăng ký kênh. Còn bây giờ, xin được nói lời chào, tạm biệt.